Đây mình zoom lên bạn xem nhé. Đây. Mọi người nhé, hôm nay thì mình lại nhận được một chiếc Nationa 1,8 này. Con này bị cắm nhầm 2.2 nhá. Con này là lên màn hình này nên là khả năng sửa nó rất là cao nhé. Con này thì trước đây là mình nhớ là cũng đã sửa con này rồi, và mình cũng đã cố gắng thay cái đồ tốt và độ thêm một số này, nên là khả năng cao con này sẽ sửa được nhá. Đây mình sẽ cắm điện 220 để quên cắm điện 100 để thử nhá. Cắm bóng chống qua chập này, không nên gì nhá. Dòng ăn 1W này, nhìn đồng hồ 1W này thì khả năng nó chỉ hỏng nguồn cấp trước nhé. Hỏng nguồn cấp trước thì con này mình đã xử lý rồi, nên là trước cái cắm nhầm là mình đã xử lý rồi, nên là lần này khả năng là nó cũng bị nhẹ thôi. Em có nước không nhá, có nước ra không. Những dòng Nationa van dài nói chung khá là ok nhé, nó ok rất nhiều so với những cái dòng nồi khác nhé. Nồi Nationa van tròn thì nó không ăn chơi, nó không bằng những cái dòng van dài nhé. Van dài này là dòng rất chi là rẻ hơn so với những dòng khác, nhưng mà chạy khá ổn định. Đấy, mình vỗ vào hai cái mép vít này, mình làm quen rồi vỗ cũng nhanh lắm. Tháo rồi, đặt tay như này này, nhấc ra. Nổ tủ bảo vệ thôi nhé. Mình tháo ra xem, ngoài lỗ tủ bảo vệ chắc khả năng là lỗ mạch thôi. Lỗ mạch mình câu lại khi nào cũng được rồi. Mình sẽ làm nhanh nhất con này có thể đây, vì mình đoán con này cũng nhanh, khả năng không bật không nặng đâu. Con này trước đây nó cũng bị cắm nhầm, là bị khá nặng này nhá. Trước nó xông lên khiển đấy, ăn nên ACDS ở trên khiển, nên là mình làm mất khá nhiều thời gian luôn. Nên lần này đoán là nhìn có vẻ nó ổn đấy. Tháo các cái bộ bò này nhé, bộ bò check nhé. Đấy, mình đo luôn cái này để xem nó có thông không nhá. Mình làm những ngoại vi mình xử lý luôn, cái nào cần cắm, cái nào cần xử lý. Một tí nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn fit cái lỗi U15 trên dòng này nhé, làm một lần và mãi mãi luôn. U15 thực chất là nó là một cái chức năng an toàn. Nó báo cho chúng ta là chúng ta chưa đậy lắp hơi vào, chưa đậy lắp hơi. Mà khi lắp hơi đã đậy rồi mà mình chưa đậy vung thì nó sẽ báo an toàn cho mình là mình chưa được đậy lắp nồi nhé. U15 nó là cái bệnh, nó là một cái tính năng thôi, một tính năng
báo khóa vung của cái dòng Lationa vẫn cả Panasonic nhá. Những cái dòng xoài thì lại không có tính năng như này vậy nhá. Con này lên đồng hồ này nên là khả năng chết của nó thấp nhá, để khả năng cứu nó lại cao lên. Tại sao mà mình nhiều khi mình cũng hay hỏi khách là anh ơi nồi của anh cắm nhầm, trước đấy nó có đồng hồ không, và khi cắm nhầm xong nó còn lên đồng hồ không. Nồi còn lên đồng hồ là lúc đấy khả năng mình cứu được nó rất là cao nhé, khả năng sửa nó cao nhé. Mình sẽ tháo cái bòi ra, rút quạt ra này, tháo hai ốc vào nhau nhé để mình gỡ được bo ra nhé. Đây, con này cắm nhầm này, lỗ cái đường mạch ở đây thôi, khả năng cao nhẹ lỗ đường mạch ở đây nhé. Đây mình zoom lên bạn xem nhé. Đây. Mình vệ sinh nhé, vệ sinh qua cái mạch này. Đây nó nổ cái đường mạch này, mình câu con cầu chì 3A vào đây là nó ok nhé, không nên làm cái dây đồng nhá, làm cái dây đồng to quá thì cầu chì to quá là nó lần sau là nó lỗ là nó xông chết vì xử lý luôn nhé. Đây, nó chảy một góc luôn này. Đây, đang quay có điện thoại, tầm giờ cuối năm rồi nên nó cũng không có nhiều thời gian để quay cho các bạn xem nhé, nên là mình xử lý nhanh. Con này mình nhìn thấy tình hình như này là nhẹ nhé, sửa này mình sửa theo kinh nghiệm, nên là mình có thời gian thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn những cái con mà nó mất thời gian. Bây giờ tầm này nó cũng tầm Tết rồi, mình sẽ cố gắng làm nhanh nhất. Đây mình nhổ cái tụ bảo vệ này ra nhé. Trước khi ghim điện thì mình sẽ đo một số con diode zener đây nhé. Diode zener đây để nó xem là nó có chết đến đâu nhé. Để thang đo diode nhé, đo xem nó có bị rò gì đi không. Mình làm quen nên là mình cũng biết được cái con mà hay chết thì mình đo nhanh, mình xử lý nhanh. Mình đã dùng cái thang đo diode nhá để đo qua nhá. Còn nếu các bạn nó mà chết lặng nhá, gần để thang đo thông mạch này, đấy mình sẽ đo nhanh những con diode kim này. Tại sao đo những con diode kim? Tại vì nó là những cái phần lấy
lấy nguồn cấp cho các mạch nuôi nhá, mạch 20V nuôi cho quạt nhá, 5V cho vi xử lý nhá. Bây giờ mình đi dò các phần này xem mạch ACDS mạch như nào thì làm thế rất là lâu nhé. Làm đấy dành cho những cái bạn mới đấy, những người mà chưa dành về mạch thì các bạn sẽ dò xem phần mạch nào ACDS, mạch nào mạch nguồn, mạch nào mạch như nào đấy. Còn mình thì mình sẽ làm một thợ chuyên thì sẽ cố gắng làm nhanh nhất nhé. Mình đã kiếm được cái cảm biến này, cắm này để nó gọn các bạn dễ nhìn nhé. Các bạn nhớ đo hai cái rắc màu đen này nhé, đo thăng loa thông mạch nhé, nghe tiếng kêu như mình là được ok nhé. Hai cái rắc mà nó cách một chân ấy, còn hai cái cạnh nhau màu trắng này, hay là màu gì nó cứ cạnh nhau này là cảm biến nhé. Mình không cần quan tâm với nó làm gì đâu. Cái rắc đầu tiên mà trong đầu video mình đo cho các bạn xem ấy, các bạn đo là thông nhé. Mình nó cắm vào cái đây này, đây mình đấu tắt thì đỡ phải nó là cầu chỉ nhiệt ở trên nắp nhé. Mình đấu tắt như này để mình không phải cắm lôi cái lỗ xoong này để cắm cái cầu chỉ nhiệt đi vào nhé. Mình sẽ cấp nguồn luôn này, hy vọng nó cũng nhanh. Không lên nhé. Không lên thì mình sẽ đo điện cấp vào này, xem có vấn đề gì không nhé. Điện AC này, cấp vào hai cái dây đây này. Điện 110V nó có nhá. Đo cầu diode này, đo cầu diode, đo điện AC nhá. AC trước đi, hai chân giữa nó có điện 110V này, đo điện DC nhá. DC đã có 150V, chứng tỏ con tụ này đã có 150V nhá. Này không lên này, mình đo theo mức điện áp vào đây. Cái này bình thường có là ZD9 này là có 12 mà 20V nhé. Vậy đang bị phần nguồn nhé. Đây này. Vậy con này nó chết lặng hơn dự kiến nhé. Vậy con này chết nặng hơn dự kiến này. Cái tụ 33mm 180V này đã có 150V DC nhá. Tại vì con lo cầu diode. Đây, mình thử đo trực tiếp này. Nhiều khi nó không đo ở đấy có nhưng mà ở đây không có, đây con tụ như nhá. Hai chân này này, đo sống này, nên mình đo nhá. Không có này, không có 150 này, mất nguồn cấp ở đấy rồi. Mình rồi nhá.
Ây da, nỗi to đùng cho mình rồi. Hai cái chân rắc này khác này, nó đang khác nhau này. Vô lý mình thấy lại mất chân cung cấp trước. Nhiều khi đi làm đấy, mình đã gặp trường hợp mà khách thợ cũng như này này. Nhiều khi thấy chân nó giống nhưng mà mình lại chủ quan, mình không muốn tìm nữa nên là mình sẽ tháo ra để mình cắm đúng cái chân của nó nhá, chân đeo cái lồi nhá. Vì đây là một cái rắc của lồi Panasonic nên là cái vị trí chân nó khác nhá, nên là cắm vào là không nên nguồn nhá. Chứ con này mình nghĩ khả năng nó bị nhẹ này, vì mình đo cái mức cơ bản này, mình làm quen rồi mà, làm hàng ngày nên là sửa chữa là nhanh nhá. Thời gian là Tết này nó cũng nhiều việc nên là mình không có thời gian nhiều thì nên là kiểu chỉ thì các bạn dò mạch nhá. Các bạn xem này, những cái bệnh nhẹ này các bạn có thể tự làm nhé. Đấy. Giờ này, đây nhìn ha. Ồ, mình lại nắp nhầm chân rồi. Cái chân trắng mình sẽ đo lại nhé. Chân thông mạch này. Để thằng đo thông mạch này. Đúng rồi, chân đen này mình đang lắp nhầm này. Nhiều khi nhầm nhọt thế này, nhiều khi trong quá trình mình làm nó đầu óc nó căng thẳng, không để ý nhé, nên là sinh ra sai số nhé. Nhiều khi đó, bây giờ khả năng là bật nó sẽ lên luôn này, ăn tiền luôn này. Đây đã lên hướng mũi tên nhé, áo H02 này. Đó, chưa cắm cảm biến nhé. Chưa cắm cảm biến nên là mình sẽ cắm cảm biến cho các bạn xem nhé. Thì bên rác này nó có một cái cảm biến này, mình sẽ cắm này. Đây, cụm rác cảm biến này nhá. Trên nắp này nó có một để xem nào, theo mình nhớ là đúng cảm biến không nhá, không phải. Vậy cái màu đen đen này là rác cảm biến nhá. Đã hết H02 rồi này, bạn nhìn đi nhá, đã hết H02 nhá. Đã bấm được phím này. Đấy, bấm lâu là nó chạy báo U15 này. Xóa đi này để mình rút rác này, khả năng đấy. Hiện đây thì mình sẽ xử lý giúp các bạn xử lý luôn lỗi U15 nhé. Thì cái này, con này có ban dễ quá, nó chỉ lỗ trụ bảo vệ nó đứt mạch thôi, mình câu lại là được nhé. Đấy, con này là đang báo U15 này. U15 là thực chất nó là trên mạch trên đáy này nhá. Để mình rút cái này ra thì mình kiếm cái rắc cảm biến để mình bỏ cái nồi cơm này xuống cho các bạn dễ hình dung nhé. Mình sẽ nhả ra vậy.
mình sẽ nhả ra nhé. Nhớ là nhả những cái chỗ hàn chân chân mấy con cảm biến nhiệt này nhá. Khi mà nó có sự cố là mình sẽ không có cơ hội để sửa nó đâu, vì nó sinh ra cái cầu truyền nhiệt đấy là nó có bảo vệ an toàn cho lồi rồi. Con này giờ có nắp vào test đấy, nắp vào mạch test chạy ok, con này là ngon thôi. Vậy thôi, cái này nó cũng dễ quá, mấy khi được con dễ này đâu. Mình giờ cũng hiếm khi được sửa những cái con dòng nồi ít tiền như này. Giờ mình chỉ thích sửa những cái dòng này đây, sửa những cái dòng vip đắt tiền, nó nỗi nặng quá, chi phí sửa nó cao, mà nhiều khi sửa làm nữa rất mất nhiều công, mà nhiều khi bỏ dở luôn đấy. Con nồi này thì mình có thể lấy cho khách trăm rưỡi rồi. Nó là thuộc về chất xám đấy. Còn các bạn là không muốn mất tiền, không muốn mất tiền thì có thể tự sửa nhé. Nhưng mà đối với bệnh nhẹ thôi nhá, bệnh nhẹ như là nổ tung bảo vệ này nhá, nổ tung bảo vệ câu mạch vào nhà có sẵn nhá. Nhưng còn không có thì mang ra thợ họ lấy trăm rưỡi thì các bạn phải chấp nhận nhé. Nhiều khi nhiều bác mang ra này bảo của em nó chỉ hỏng cái tụ bảo vệ mới đứt cái đường mạch, anh câu lại hộ em. Bạn làm nghề gì cũng vậy thôi, bạn muốn nghề của bạn muốn có một chút ra vào thì nghề của thợ người ta cũng vậy, người ta phải có cái đồng ra đồng vào chứ. Làm có chất xám thì các bạn xem được kênh của mình thì các bạn tự làm được, nhưng mà người ta cũng phải đi học chứ, phải đi học người ta sẽ mới biết là con này sửa nhanh, các bạn phải mất thời gian, có mất tiền nhỉ, đâu phải cứ con nào cũng như vậy đâu. Nhiều người rất chi là lạ nhé, cứ đến vào của em nó lổ cầu chì, mình biếu luôn cầu chì luôn, cầu chì có 1.000 một cái thôi, và mình còn cho mượn mỏ hàn, cho mượn mỏ hàn, mượn chiếc hàn luôn, cho tự làm luôn đấy. Nhiều khi cho tự còn không biết thế nào mà làm mà lắp này, mà nhiều khi thợ người ta lấy tiền thì lại kêu. Trong khi đó mà nghề của mình, ví dụ các bạn không làm, các bạn làm nghề gì khác đây đấy, các bạn cũng muốn có thu nhập chứ. Nói chung là mình phải đi học, phải mất tiền, phải trả giá, mình sẽ quý được cái công sức lao động mình bỏ ra. Mình sẽ biết quý trọng cái công sức lao động của người khác. Người ta cũng làm, người ta mới có ăn chứ có phải là người ta đi cướp của mình đâu. Con này mà có bác thợ của cái lồi này có xem được thì em cũng xin lấy của bác 150 nhá.
lấy 150 hay 100 nó cũng không quá vấn đề đâu. Em lấy 100.000 này, 100.000 thôi nha. Mấy khi ra làm được mấy cái con nồi cỏ đâu làm nó nhanh. Nói là nhanh chứ còn không biết nghề, không biết làm thì nó cũng chưa chắc đã ăn được đâu. Nhiều khi gặp những con này khách mang đến cứ bảo của em nó lỗ tu bảo vệ, lỗ tí mạch thôi, nhưng mà nó cùng giống hệt như thế nhá, cùng giống hệt như thế là chết lặng luôn đấy. Con này may mắn cho mình là nó bị nhẹ nhá. Trước đây thì mình sửa con này bệnh nó cũng khá nặng đấy, không hề nhẹ đâu. Cắm nhầm con này trước chết lặng nên khiển luôn nhá. Chập đường nguồn mất nguồn cấp trước có 20V này mà lại không, mà lúc đấy mình đo kiểm tra thì không có nguồn 5V nó bị cắm và nó bị sụt áp nhé. Nên nhiều khi sửa một nguồn 5V nó sụt áp này rất chi là căng thẳng nhé, vì nó đã xông đến những cái phần nuôi đầu lão rồi, là cái cơ hội sửa chữa là nó thấp đi nhá. Con này nó đơn giản quá nên là tiện thì cái nồi nó có cái U15, mình hướng dẫn luôn cho bác thợ nào mà chuyên bán nồi có xem qua thì mà mới vào nghề thôi nhá. Còn các bạn bác nào vào nghề lâu rồi thì cái nồi U15 này nó phút mốt mà chả có gì cả, mình cũng chả có gì mình phải giấu. Nó là tính năng kiểu công tắc cửa bên máy giặt đây, khi bạn không đóng cửa thì nó sẽ báo lỗi. Đấy là chức năng an toàn, mà ví dụ mà nó không báo lỗi cho mình cứ cố tình mình bật nên mà nó không, nó cứ chạy là ví dụ lòng đứng còn đỡ. Đang quay hướng dẫn các bạn làm xử lý U15 triệt để thì có khách nên là cái đoạn đấy nó mình dính rất nhiều tiếng nói nên là mình đã cắt đi nhá. Nhưng mình hướng dẫn lại nhé. U15 là do cái nắp hơi này và nó bị rơi cái phần nam châm ở đây nhá. Muốn khi mà rơi mất cái cục này rồi mà chỉ còn cái phần nắp này thôi nè, mà ở lên nó báo lỗi nhé, thì các bạn tháo ra nhé. Các bạn tháo ra trong đấy nó rắc đây, trong đó nó có cái dây ấy, dây dẫn nó cắm vào cái chỗ này nhé. Các bạn cắt ra xoắn vào. Vì trong video nó có một đoạn mình hướng dẫn là mình hàn cái chân này để coi như là mình vặn xoắn đấu tắt lại nhé. Đây này, chân này, chân này đấu tắt lại nhé, thì nó sẽ hết báo lỗi U15 nhé, và sẽ không bao giờ báo lại U15 kể cả dù mình mở hay là mình vứt nắp hơi đi nhá. Với rắc bên cạnh là rắc cảm biến đấy nhá, không mình vặn xoắn vào là nó sẽ báo lỗi H02 H02 H03 nó chập cảm biến nhé.
Nhiều khi mình làm mình có khách vào nên là nhiều khi muốn quay video thì phải tối, mà nhiều khi cái tầm này tầm Tết rồi, công việc nó rất là gấp rồi, cũng muốn quay ra video ra đều cho các bạn xem. Cũng mong là nó video nó càng ngày chất lượng này, các bạn xử lý nó nhanh, có những cái lỗi mà mình có thể xử lý nhanh, không phải mang đến thợ nhé. Tầm này tầm Tết rồi nên là gửi đi xa rất là khó khăn, mà nhiều khi thất lạc nhé. Tầm này mình bắt đầu là mình không nhận nồi ở xa gửi sửa rồi. Đây con này mình đang chọn nấu nhanh, còn 6 phút này. Đấy, con này như này là đã ok. Đến tầm này là mình cũng không còn test, đã ok rồi. Đấy, 135 độ rồi. Trên nắp này 95 độ, 5 phút này. Đấy, con này nó cũng không có lỗi gì nhiều, con này nó chỉ lỗi cắm nhầm nó lổ rất là nhẹ nhé. Đất đường mạch này và lỗ con tủ bảo vệ quá áp này. Nếu mà mình mang thợ không chuyên thì họ đấu cái dây to vào thì là cắm nhầm là khả năng lần sau là khỏi sửa nhé. Nên là cái việc chọn cầu chì cho cái chỗ mạch đất là khá là quan trọng nha. Không phải cứ lối là tại thời điểm nó chạy, nhưng mà đến khi có lỡ cắm nhầm thì là không có cơ hội sửa chữa nhé. Còn cái phần mạch đất ấy, các bạn nên thay vào cái cầu chì 3A nhé. Mình thay rất nhiều là nó ok nhé. Lần sau nó có cháy lỗ thì nó dễ vẫn sửa được nhé. Thay con tụ bảo vệ quá áp mà xịn thì lại càng ok. Cái video mình sẽ xin kết thúc ở đây nhé. Các bạn cho mình một like và một đăng ký để mình có động lực nhiều hơn để mình làm ra nhiều video hơn nhé.